Xin chào các bạn đã đến với kênh Pikachu Review Phim. Hôm nay mình sẽ mang đến cho các bạn một bộ phim kinh dị vừa ra mắt của Nhật Bản, được tổng hợp từ những câu chuyện ngắn của tác giả nổi tiếng Junji Ito, người đứng sau những bộ truyện kinh dị ám ảnh nhất của đất nước này. Không để các bạn đợi lâu, bắt đầu vào thôi nào. Tập 1. Câu chuyện này xoay quanh một cậu học sinh tên Ryusuke. Cậu có một cô bạn thanh mai trúc mã tên là Midori, cả hai từ lâu đã có mối quan hệ thân thiết trên mức bạn bè. Chuyện bắt đầu vào một ngày, mẹ của Ryusuke thông báo một tin bất ngờ rằng bọn họ sẽ rời thị trấn để lên thành phố sinh sống. Điều đó có nghĩa cậu sẽ không bao giờ được gặp lại cô bạn thân Midori của mình nữa. Ryusuke vô cùng thất vọng liền bỏ đi khỏi nhà. Khi vừa đến chỗ công viên trong thị trấn, một màn sương kỳ lạ từ đâu xuất hiện bao phủ khắp xung quanh. Trong lúc Ryusuke còn đang ngơ ngác, một người phụ nữ lạ mặc bộ đồ trắng bỗng bước đến, muốn xin lời khuyên từ cậu bé. Bà ta bảo rằng mình đang có tình cảm với một người đàn ông, thậm chí đã có thai với ông ta, mặc dù biết rằng ông ấy đã có vợ con. Người phụ nữ muốn Ryusuke cho mình vận may để biến tình yêu này trở thành hiện thực. Tuy nhiên Ryusuke lại tỏ ra kỳ thị, bảo rằng bà ta không xứng đáng có được tình cảm, rồi một mạch bỏ đi khỏi đó. Ngày hôm sau trên đường đến trường, Ryusuke đi ngang qua chỗ công viên thì nhìn thấy rất nhiều người dân đang tụ tập. Bước đến gần, cậu chứng kiến cảnh tượng kinh hoàng, người phụ nữ hôm qua đã tự sát cơ thể đầy máu, hiện trường trông vô cùng kinh dị. Chuyển cảnh nhiều năm sau, Ryusuke lúc này đã trưởng thành và là một học sinh cấp 3. Vì một vài lý do mà cậu cùng mẹ phải quay trở về thị trấn năm xưa. Ryusuke ngày hôm sau đã đến trường và giới thiệu bản thân trước các học sinh mới. Mặc dù đã một thời gian trôi qua, nhưng cậu vẫn còn nhớ rõ cô bạn thanh mai trúc mã thuở nào. Midori lúc này cũng đã trưởng thành, khi gặp lại Ryusuke thì vô cùng vui mừng. Cậu thanh niên sau đó còn làm quen với một cô gái tên Suzu, là bạn thân của Midori. Chiều hôm đó ba người cùng nhau đi bộ về nhà. Suzu bàn tán về một truyền thuyết đô thị gần đây trong thị trấn. Nhiều lời đồn rằng ở gốc cây nằm giữa công viên thị trấn có chứa đựng một phép màu đặc biệt, chỉ cần đến nấp sau gốc cây và chờ người đầu tiên đi ngang trước mặt để xin vận may về chuyện tình cảm cũng như các mong ước của bản thân thì chắc chắn điều đó sẽ trở thành hiện thực. Ryusuke nghe những lời này, bất giác nhớ lại quá khứ trước đây đã từng gặp người phụ nữ mặc đồ trắng cũng tại ở gốc cây đó. Tuy nhiên thay vì nói ra những lời chúc phúc cho bà ấy, cậu lại gửi những câu chửi rủa, khiến người phụ nữ đã tự sát sau đó. Nghĩ đến đây Ryusuke bỗng hoang mang liền nhanh chóng rời đi. Ngày hôm sau ở trường, các học sinh bàn tán về một vụ tự sát vừa xảy ra. Nạn nhân là một nữ sinh, tự sát ngay chỗ gốc cây ước nguyện giống hệt trường hợp năm xưa. Nghe những lời này khiến Ryusuke càng thêm bất an. Midori thấy lạ liền đến hỏi thăm. Cô sau đó tiết lộ rằng người phụ nữ đã từng tự sát ở gốc cây năm xưa không ai khác chính là dì của mình. Bà ấy từng rất yêu thương và quan tâm Midori nên cô vô cùng đau buồn khi biết tin người phụ nữ qua đời. Ryusuke không dám kể những chuyện đã xảy ra hôm đó nên chỉ biết im lặng mà rời đi. Midori cảm thấy lạ khi dạo gần đây cậu thanh niên luôn tránh mặt mình, dường như đang che giấu một bí mật nào đó. Cô bạn thân Suzu thấy vậy nên ngày hôm sau đã đích thân đến gặp Ryusuke, muốn hỏi rõ mọi chuyện. Tuy nhiên cậu ta chỉ bảo rằng mình là một kẻ tồi và không có quyền được thích Midori. Nhìn thấy mối quan hệ giữa hai người đang ngày càng xa cách, Suzu quyết định một mình đến chỗ cái cây ước nguyện, định sẽ hàn gắn tình cảm giúp bọn họ. Cô gái đứng đó và chờ người đầu tiên đi ngang qua, nhưng khi người đó xuất hiện, gương mặt cô gái lập tức trở nên bàng hoàng. Ngày hôm sau Suzu đến trường với dáng vẻ kỳ lạ, cô bước đến bàn của Ryusuke, nói rằng hôm qua mình đã gặp một thanh niên đẹp trai với dáng vẻ cao giáo. Hắn giúp cô nhận ra người mà mình thực sự thích, không ai khác chính là Ryusuke. Thế là chiều hôm đó khi vừa tan học, Suzu liền lao đến chỗ Ryusuke và liên tục cầu xin cậu hãy hẹn hò với mình. Mặc cho Ryusuke cố gắng từ chối, nhưng cô gái vẫn làm phiền bất kể ngày đêm, thậm chí còn đến trước nhà và liên tục gọi tên cậu ngay giữa khuya. Sáng hôm sau Ryusuke vừa bước ra cổng, nhìn thấy Suzu đã đợi sẵn để mang phần cơm trưa cho cậu. Ryusuke không chịu được liền một mực từ chối và bỏ đi. Khi bước vào lớp, cậu nghe tin đồn về một vụ tự sát nữa vừa xảy ra ở chỗ cây ước nguyện. Nhiều người cho rằng gã thanh niên đẹp trai bí ẩn xuất hiện ở công viên chính là thần chết đứng sau những vụ án này. Ryusuke nghi ngờ đây có thể là sự thật, vì Suzu kể từ sau khi gặp gã thanh niên kia, đầu óc đã trở nên điên loạn không còn giống cô ấy trước đây. Cậu sau đó đến gặp Suzu, nói hết những nghi ngờ này cho cô gái, với hy vọng cô ấy sẽ tỉnh lại. Thế nhưng Suzu bất ngờ mang ra một con dao, không nói một lời liền tự sát ngay trước mặt Ryusuke. Sau đám tang của cô gái, cả lớp chìm trong không khí đau buồn. Ryusuke đến kể cho Midori toàn bộ sự việc, còn thề rằng mình sẽ đi tìm gã thanh niên đẹp trai bí ẩn kia để kết thúc mọi chuyện. Nói xong cậu ta liền một mình đi thẳng đến chỗ công viên, lúc này sương mù lại kéo đến giống hệt như ngày hôm đó. Ryusuke bước đến chỗ cái cây ước nguyện thì gặp một nữ sinh cũng đang thực hiện điều ước. Tuy nhiên khi cô ta để lộ gương mặt đầy những vết thương chi chít, Ryusuke mới bàng hoàng nhận ra đây chính là hồn ma nạn nhân đã tự sát hôm trước. Về phía Midori lúc này cũng đã đuổi theo Ryusuke đến chỗ công viên. Cô gái nghe thấy tiếng la hét vội chạy đến chỗ cây ước nguyện thì bất ngờ chạm mặt một gã thanh niên đẹp trai với chiều cao khổng lồ, không ai khác chính là thần chết trong lời đồn. Hắn đưa đôi mắt trắng bệt nhìn về phía Midori khiến cô dần mất đi ý thức. Quay về phía Ryusuke lúc này,
vừa thoát khỏi nguy hiểm thì lại chạm trán hồn ma của Suzu. Tuy nhiên cậu nhận ra cô gái không muốn làm hại mình, mà ngược lại còn chỉ cho cậu đến chỗ của Midori. Nhờ Ryusuke xuất hiện kịp thời, gã thanh niên bí ẩn kia cũng biến mất không dấu vết, Midori nhanh chóng cũng đã lấy lại được tâm trí. Quay về quá khứ cách đây nhiều năm trước, vào cái ngày xác người phụ nữ áo trắng được tìm thấy ở công viên, thì ngoài Ryusuke ở hiện trường, còn có thêm một đứa bé khác mặc đồ đen cũng trạc tuổi cậu, không ai khác chính là gã thanh niên đẹp trai bí ẩn kia. Không ai biết hắn từ đâu đến, cũng như thực chất là thứ gì, chỉ biết rằng cả hai từ hôm đó đã là hai mặt đối lập của nhau. Một kẻ xuất hiện để đưa các nạn nhân vào tuyệt vọng và khiến họ tự kết liễu cuộc đời mình, trong khi người còn lại là Ryusuke sẽ cố gắng làm mọi cách để xua đuổi cơn ác mộng này. Tập 2. Câu chuyện lần này xoay quanh một người phụ nữ tên là Kuriko. Bà ta có một người bạn trai đã quen được 5 năm và cũng là chồng sắp cưới. Tưởng chừng như cuộc sống sẽ mãi hạnh phúc, thế nhưng vào một hôm, trong lúc đứng chờ bạn trai đi mua nước, Kuriko bất ngờ chạm mặt với Naoya, người mà cô tưởng chừng như sẽ không bao giờ có thể gặp lại. Chuyển cảnh về quá khứ cách đây hơn chục năm trước, khi Kuriko vẫn còn là một cô bé gái. Hôm đó khi đang chơi ngoài công viên, bỗng có một đứa trẻ đến bắt chuyện làm quen. Mẹ cậu bé là một người phụ nữ bận rộn, vì không có thời gian chăm sóc nên đã đưa cậu ra ngoài công viên và nhờ Kuriko giúp bà ấy trông giúp. Ban đầu mọi chuyện có vẻ bình thường, Kuriko vẫn vui vẻ chơi đùa cùng Naoya. Thế nhưng dần dần cô gái càng bộc lộ con người đáng sợ của mình. Khi đang chơi xích đu, nhìn thấy Naoya rên rỉ vì sợ hãi, Kuriko không những không dừng tay mà ngược lại còn đẩy mạnh hơn, khiến cậu bé chỉ biết khóc lóc run rẩy. Về phía bản thân, Kuriko lớn lên trong một gia đình mà bố mẹ suốt ngày cãi vã, chẳng mấy khi quan tâm đến cô gái. Chính môi trường đó đã khiến tính cách của Kuriko dần méo mó, và khi gặp Naoya nó lại càng được bộc lộ hơn. Kuriko xem việc hành hạ cậu bé là thú vui và rất thích thú khi nhìn thấy cậu kêu la đau đớn. Vào một hôm nhìn thấy Kuriko uống chai nước trái cây thơm ngon, Naoya bảo rằng mình cũng muốn thử. Tuy nhiên thay vì đưa cho cậu bé, thì cô gái lại dẫn cậu đến một vũng nước bẩn gần đó và bắt cậu phải uống hết chúng. Trong lúc Naoya cố gắng vùng vẫy trong tuyệt vọng, thì Kuriko chỉ nở nụ cười thích thú. Trò bắt nạt càng lúc càng trở nên nghiêm trọng. Vào một hôm Kuriko yêu cầu Naoya leo lên một chiếc cầu trượt và bắt cậu bé phải nhảy xuống. Trong lúc Naoya còn đang run rẩy, bất ngờ mẹ cậu bỗng xuất hiện. Lúc này Kuriko liền thay đổi thái độ, tỏ ra vô cùng hốt hoảng nói rằng cậu bé đang có ý định nhảy xuống, khiến bà mẹ hốt hoảng vội chạy đến đỡ lấy con trai. Tưởng rằng sau ngày hôm đó, Kuriko đã biết sợ mà ngưng việc bắt nạt của mình, thế nhưng ngược lại cô ta còn làm nó một cách tinh vi hơn. Vào một hôm Kuriko nắm tay Naoya cùng đi bước lên một con bạch tuộc đồ chơi, bảo rằng cả hai sẽ cùng nhau nhảy xuống để kiểm tra độ can đảm. Thế nhưng ngay khi đếm đến 3, cô ta bất ngờ xô ngã Naoya té xuống đất, còn bản thân thì đứng đó chứng kiến cảnh tượng với thái độ vô cùng thích thú. Những chuyện bắt nạt sau đó chỉ kết thúc khi Kuriko nhận được tin Naoya cùng gia đình đã chuyển nhà khỏi thị trấn. Quay lại hiện tại, Kuriko sau khi nhớ lại những chuyện năm xưa mình đã làm, cảm thấy bứt rứt nên đã hẹn Naoya ra công viên và nói lời xin lỗi. Bà ta cho rằng trò đùa khi xưa chỉ là nhất thời không kiềm chế được vì trông cậu khi đó quá dễ thương. Tưởng rằng Naoya sẽ trách móc nhưng thay vào đó, cậu ta sẵn sàng bỏ qua tất cả, còn bảo rằng bản thân đã có tình cảm với Kuriko từ khi còn là một đứa trẻ. Nghe đến đây bà ta vô cùng bất ngờ, nhưng sau đó đã nhanh chóng chấp nhận lời tỏ tình của Naoya. Trở về nhà còn chia tay với người bạn trai đã quen 5 năm của mình trước sự ngỡ ngàng của anh ta. Naoya và Kuriko sau đó đã kết hôn với nhau và mau chóng có cho mình một cậu con trai kháu khỉnh. Vào những ngày rảnh rỗi, cả hai còn quay lại công viên năm xưa và cùng nhau chơi xích đu như cái cách đã làm khi còn bé. Tưởng rằng đây sẽ là một khởi đầu mới tốt đẹp sau những sai lầm trong quá khứ, thế nhưng mọi chuyện không đơn giản như vậy. Vài năm sau, đứa con trai của cặp đôi cũng đã lớn, Kuriko phải ở nhà làm nội trợ và chăm sóc cậu bé. Liên tục bị nó khóc lóc quấy phá khiến bà luôn trong trạng thái căng thẳng. Vào một hôm do không kìm chế được, Kuriko đã lao vào quát tháo cậu bé. Thế nhưng khi nhìn thấy con trai mình càng khóc to hơn, người phụ nữ không những không dỗ dành, ngược lại còn nở một nụ cười khoái trá. Bà ta sau đó mang ra bộ trang phục năm xưa, trang điểm và đứng trước mặt đứa con trai với gương mặt thỏa mãn, như đang quay trở lại với chính con người méo mó trong quá khứ của mình. Đôi khi những thứ đã thuộc về tính cách, dù cho bao năm trôi qua sẽ chẳng thể nào thay đổi. Tập 2 đến đây cũng đã hết. Bạn có suy nghĩ gì sau khi xem? Hãy để lại bình luận bên dưới. Đừng quên nhấn like, đăng ký kênh để không bỏ lỡ những bộ phim hấp dẫn sắp tới. Xin cảm ơn và chào tạm biệt.